Đúng rồi, tôi muốn biết tất cả sự thật và đặc biệt điều này rất quan trọng với tôi. Mong anh hãy nói cho tôi biết. Điều này có thể liên quan đến tương lai của tôi và cả tương lai của Vân và đứa con trong bụng của Vân đối với anh nữa đấy. Cam này chín ngọt quá. Mình sẽ cắt một gùi này để mang xuống chợ bán.
vẫn chưa về hả bác? Chưa thì nó về con ạ. Bác có thể gọi điện cho anh Dôn về không ạ? Cháu có chuyện mà nói với anh Dôn. Mấy hôm nay cháu gọi điện cho anh Dôn mà không thấy anh ấy nghe máy ạ. Bác cũng gọi cho nó suốt tối qua giờ mà nó cũng không nghe máy. Thế có chuyện gì? Con có thể nói với bác nghe được không? Mọi chuyện cái thai ở trong bụng của con cũng đã rõ ràng rồi. Bác từ bây giờ bác cho phép con và bác làm mẹ. Con cũng muốn anh Dôn về để bàn chuyện đám cưới giữa con và anh Dôn ạ mẹ. Mẹ biết là con rất mong chờ vì đám cưới này. Thế nhưng mà mẹ nghĩ là việc tổ chức đám cưới thì cần chuẩn bị thật là kỹ nữa, chứ không phải là nói tổ chức là tổ chức được ngay ấy. Với lại mẹ thấy thời gian này Dôn tâm trạng của nó không được tốt, nó chưa sẵn sàng trong chuyện này ấy. Thì với hai nữa là cũng sắp Tết rồi, thì mẹ nghĩ thôi cứ để từ từ đã, một thời gian nữa rồi là chúng ta hãy bàn tính cái chuyện này. Một thời gian nữa là bao lâu hả mẹ? Cái thai trong bụng của con càng ngày càng lớn dần rồi. Còn bố mẹ của con nữa, không biết nói sao với họ đây. Thế được rồi, để rồi mẹ nói chuyện với Dôn đã. Mẹ nghĩ đám cưới được tổ chức thì trong vui vẻ chứ. Bây giờ hai đứa tâm trạng cũng đều không được ổn định. Còn về phía gia đình con thì để một hai hôm nữa mẹ sẽ gọi điện sang để nói chuyện với bố mẹ con. Thì chắc là mọi chuyện cũng ổn thôi. Con đừng có phải lo lắng quá. Lúc chưa có kết quả thì mọi người luôn nghi ngờ con. Đến khi có kết quả rồi thì mọi người lại bắt con phải chờ đợi. Mà anh Dôn cũng không quan tâm gì đến con cả. Con cảm thấy rất là thất vọng luôn ấy. Con cứ yên tâm đi. Đám cưới này thì trước sau gì thì cũng sẽ tổ chức thôi. Thế nhưng mà bây giờ cuối năm rồi, cận Tết rồi, công việc của Dôn rất là bận. Đấy, với lại gần Tết rồi tổ chức đám cưới thì cũng phải có thời gian chứ không thể gấp gáp được. Cho nên là cứ để qua Tết đi, xong rồi là chúng ta sẽ tính sau. Con thấy anh ấy đang trốn tránh trách nhiệm thì đúng hơn. Anh ấy suốt ngày ở trên trang trại để nhớ nhung về một người con gái khác thôi. Con cũng biết chuyện của Dôn rồi đấy. Chuyện gì thì cũng phải cần có thời gian để quên đi, là có thời gian để thích nghi với cuộc sống mới. Vậy con hãy cho Dôn một thời gian con ạ. Con không đòi hỏi điều gì quá lớn đâu. Con chỉ cần con của con có một gia đình hạnh phúc thôi. Còn với anh Dôn thì con không cần anh ấy dành tình cảm quá nhiều cho con đâu. Con làm tất cả cũng chỉ vì đứa bé ở trong bụng con thôi. Mong mẹ hiểu cho con. Con yên tâm đi, mẹ hiểu những gì con đã nói. Bây giờ việc của con mà con không thể suy nghĩ gì nhiều, mà con hãy giữ gìn cho sức khỏe và chăm sóc cho đứa bé là được rồi con ạ. Vâng, vậy thì con xin phép mẹ con vào phòng nghỉ ngơi ạ. Con nghỉ đi. Không, anh biết rồi, anh chọn mấy cân để không luôn. Kìa kìa, em chọn ngoài kia. Em bao nhiêu một cân? 17 ạ. Đây. Cắt hương. Chọn một cách cắt hương. Nó rụng lá ngay.
Có phân à? Phân à? Để đăng ký hết rồi em. Không ạ. Mai có không? Có ạ. Sao ổn cho mặt đó? Ngọt đi, cô cắt V2 đi ngọt cái chuối rồi. Sao? Ngọt V2 nó được không? Không. Có câu không? Rồi. Rồi này, bán được không? Bán hết rồi, còn gặp bán nữa rồi. Anh Thôn, anh Thôn, anh tỉnh dậy đi. Tiểu Hoa, em về rồi sao? Em có biết không, anh đã đi tìm em suốt quãng thời gian qua. Em đã đi đâu vậy? Hôm nay em về, anh thật sự rất là vui. Thật sự, anh nhớ em nhiều lắm Tiểu Hoa. Em về rồi mà. Mà sao em mới đi một thời gian mà sao trông anh tiều tụy như thế này? Anh thật sự rất nhớ em. Thời gian qua anh chỉ muốn tìm thấy em để nói lời xin lỗi thôi. Nhưng mà hôm nay em về rồi, em đừng rời bỏ anh đi nữa nhé. Anh phải giữ gìn sức khỏe chứ. Tại sao em đi mà trông anh như thế này, em thật sự rất là buồn. Thời gian qua em đã ở đâu vậy? Nhìn thấy em ổn như thế này, thật sự anh mừng rồi. Anh nhìn xem, em mặc chiếc váy này có được không? Thật sự rất là đẹp. Em đã chuẩn bị cho đám cưới của chúng ta đấy. Tiểu Hoa, em mặc chiếc váy này thật sự rất xinh đẹp. Em đã tha thứ cho anh rồi sao? Thật sự em muốn làm đám cưới với anh chứ? Em đã tha thứ cho anh rồi. Bây giờ anh hãy dậy đi. Dậy cùng em đi chuẩn bị cho đám cưới của chúng ta nào. Tiểu Hoa, Tiểu Hoa, em đợi anh. Em đợi anh với. Tiểu Hoa, em đâu rồi? Em đợi anh với. Tiểu Hoa, Tiểu Hoa, em ở đâu rồi? Tiểu Hoa ơi, em ở đâu? Tiểu Hoa, em ở đâu rồi? Thì ra đó chỉ là mơ thôi. Tiểu Hoa đã không quay trở lại đây. Tất cả chỉ là mình đã nghĩ và nhớ cô ấy quá nhiều. Nhưng mà sao mọi thứ nó khiến mình trở nên buồn bã như thế này?
hấp hơi nó có gì. Hôm nay mình lên đây, mình phải nói toàn bộ sự thật cho John biết. Dù có chuyện gì xảy ra đi chăng nữa thì mình cũng phải giữ bằng được đứa con của mình. Chào anh John. Cậu là ai nhỉ? Tôi trông cậu rất là quen, nhưng mà tôi chưa nhận ra. Tôi tên là Tú. Cậu không nhớ tôi sao? À, cậu Tú mà lần trước có dẫn tôi đi xem đồi gỗ đúng không? Đúng rồi, chính tôi đấy. Thế thì tôi nhớ rồi. Thế, Mà hôm nay cậu lên đây tìm tôi có việc gì vậy? thế trời mưa gió này cậu định mời tôi vào uống nước à? Tôi xin lỗi, quên mất đấy. Mời cậu vào trong này uống nước. Cậu uống nước đi. Đây là trang trại của anh sao? Trông ổn đấy nhỉ? Đúng rồi, đây là trang trại của tôi. Mọi thứ ở đây thì cũng bình thường thôi. Mà sao cậu lại biết nơi này mà đến đây tìm tôi? May quá, hôm nay tôi lên đây thì cũng gặp được anh ở đây. Tôi lên đây thì có một số chuyện muốn nói với anh. Và cũng có người giới thiệu đây là trang trại của anh, nên tôi đã biết và đến đây để tìm anh. Cậu Tú này, hôm nay cậu đến đây có việc gì vậy? Nếu mà là chuyện về lô gỗ ấy, thì tôi xin lỗi. Thời gian này tôi cũng chưa tiếp tục công việc được. Với lại cũng gần đến Tết Nguyên đán rồi ấy. Nên là cửa hàng tôi cũng tạm ngừng để nhập nguồn gỗ rồi cậu Tú ạ. Mà cậu Tú này, ai đã chỉ đường cho cậu biết trang trại của tôi để mà cậu lên trên này vậy? Tôi nói điều này ra thì anh hơi bất ngờ, nhưng mà tôi vẫn sẽ nói thôi. Cô Vân chính là người đã giới thiệu cho tôi đây là trang trại của anh. Cô Vân? Anh biết Vân sao? Tôi không biết cô ấy mà tôi còn biết rất nhiều thứ về cô ấy nữa cơ. Vậy hôm nay anh đến đây có chuyện gì? Anh cứ vào thẳng vấn đề đi. Thực ra thì tôi không phải tên là Tú, mà tôi tên là Minh. Và tôi là chồng cũ của Tiểu Hoa. Anh là chồng cũ của Tiểu Hoa sao? Vậy bây giờ anh có biết là Tiểu Hoa đang ở đâu không? Anh nói cho tôi biết đi. Anh cứ bình tĩnh lại đã. Mối quan hệ của tôi và Tiểu Hoa cũng đã kết thúc từ lâu rồi. Và hiện tại thì tôi cũng không biết cô ấy đang ở đâu cả. Suốt quãng thời gian qua tôi đã đi tìm cô ấy. Và nơi này cũng là nơi mà cô ấy sống ở đây. Mà anh Minh này, lúc đầu anh tiếp cận tôi lấy tên là Tú. Cho nên bây giờ hôm nay anh lên đây để nói chuyện với tôi. Vậy từ trước đến giờ anh tiếp cận tôi là có mục đích như thế nào? Hôm nay tôi lên đây thì cũng để nói với anh về những chuyện đó đấy. Mong trước khi tôi nói ra thì tôi cũng mong anh thông cảm và hiểu cho tôi. Được rồi, anh cứ nói đi. Thực ra thì tôi lấy tên là Tú và tiếp cận anh rồi đưa anh đi xem đồi gỗ đều là dưới sự chỉ đạo của Vân. Vì cô ấy hứa là sẽ giúp tôi có được Tiểu Hoa và giúp Tiểu Hoa quay trở về bên tôi. Nên là tôi đã chấp nhận làm hết theo những gì cô ta nói. Mọi chuyện là như vậy sao? Vậy còn chuyện anh dẫn tôi đi xem đồi gỗ và hôm đấy tôi đã bất tỉnh ở trên đó, có phải anh là người đã đưa tôi về nhà của Vân không? Mọi chuyện là như thế nào? Anh nói rõ cho tôi biết hết đi. Thật ra thì khoảng thời gian đó tôi chơi bời nợ nần rất nhiều nên cần một khoản tiền khá lớn. Vân đã tìm đến tôi vì biết tôi là chồng cũ của Tiểu Hoa.
và cũng biết là Tiểu Hoa đang sinh sống ở trang trại của anh, nên cô ấy đã trả cho tôi một số tiền khá lớn để bày lên mọi kế hoạch rồi hãm hại anh. Rồi sau đó tôi đã đưa anh về nhà cô ấy để cô ấy lấy lòng tốt và chiếm lấy tình cảm của anh. Thì ra tất cả mọi chuyện là như vậy sao? Anh có biết là anh đang làm gì không hả Minh? Những điều anh làm thật sự rất là xấu xa và tồi tệ. Anh đã khiến cho Tiểu Hoa phải rời đi, không nhà, không người thân và không có một chỗ ở nào cả. Và bây giờ anh vẫn không thể dừng lại với những điều đấy. Anh là một người đàn ông mà. Tại sao anh lại có thể gây ra những điều tồi tệ như vậy? Thời gian đó cũng vì Tiểu Hoa không sinh được con, và cũng do tôi đã quá nghe lời mẹ tôi và đã đuổi cô ấy ra khỏi nhà. Tôi cũng đã hối hận rất nhiều, và tôi cũng đã đi tìm cô ấy ở khắp mọi nơi. Cuối cùng tôi cũng đã tìm được cô ấy, nhưng mà cô ấy nhất quyết không quay trở về bên tôi, nên tôi rất là buồn chán và khiến tôi chơi bời, nợ nần và bị lừa lòng, nên tôi mới làm những chuyện với anh như vậy. Anh Minh này, anh cũng biết là Tiểu Hoa là một cô gái rất là hiền lành và chịu khó. Cô ấy đã có hoàn cảnh rất là khó khăn từ bé. Sau khi lấy được anh, đó là chỗ dựa duy nhất của cô ấy. Vậy mà anh lại nỡ lòng nào đối xử với cô ấy như vậy. Tôi thật sự hy vọng rằng từ bây giờ, nếu mà anh có gặp lại Tiểu Hoa, anh cũng đừng làm phiền cô ấy nữa, đừng chạm đến cuộc sống của cô ấy nữa. Bởi vì anh đã gây ra quá nhiều điều tồi tệ cho cô ấy rồi, và cô ấy không đáng phải chịu những điều như vậy, anh có hiểu không? Tôi hiểu điều đó. Thời gian qua tôi cũng đã suy nghĩ rất nhiều về những lỗi lầm, những điều tồi tệ mà tôi đã gây ra, nên là hôm nay tôi mới đến đây để gặp anh nói rõ mọi chuyện. Và tôi cũng muốn giữ lại đứa con của mình. Minh, anh đang nói cái gì cơ? Anh muốn giữ lại đứa con sao? Và đứa con nào là của anh vậy? Có lẽ nào... Có lẽ anh cũng đoán đúng rồi đấy. Vậy đứa con trong bụng của Vân là của anh sao? Đúng vậy. Đứa con trong bụng của Vân chính là con của tôi. Vậy đêm hôm đó, sau khi tôi bất tỉnh ở đồi gỗ và tôi đã tỉnh dậy ở trong nhà của Vân, vậy chuyện gì đã xảy ra với tôi vậy? Anh thực sự muốn biết chuyện đêm hôm đó xảy ra như nào, phải không? Đúng rồi, tôi muốn biết tất cả sự thật. Và đặc biệt điều này rất quan trọng với tôi. Mong anh hãy nói cho tôi biết. Điều này có thể liên quan đến tương lai của tôi và cả tương lai của Vân và đứa con trong bụng của Vân đối với anh nữa đấy. Được rồi, tôi sẽ nói cho anh biết. Vậy trước khi nói, anh đợi tôi một lát. Anh định làm gì? Tôi không làm gì đâu. Tôi chỉ muốn ghi âm lại cuộc nói chuyện này để làm bằng chứng, để vạch trần bộ mặt của Vân thôi. Được rồi, anh nói đi. Thực ra thì khi anh bất tỉnh trên đồi gỗ và tôi đưa anh về nhà của Vân, và anh và Vân đêm hôm đó không xảy ra chuyện gì với nhau cả. Cũng chính vì Vân đã ép tôi quá đáng. Khi tôi đòi thêm tiền nhưng cô ấy không đưa, nên là tôi đã chuốc thuốc mê cô ấy, và đứa con của cô ấy chính là của tôi chứ không phải của anh. Mọi chuyện là như vậy sao? Vậy còn đoạn video mà Vân đưa cho tôi xem, trong đó xuất hiện hình ảnh của tôi với Vân, và cô ấy nói rằng đêm hôm đấy tôi với cô ấy đã xảy ra chuyện đó, và đứa con ở trong bụng của cô ấy là của tôi đấy. Đoạn video á? Đúng rồi. Đoạn video này đúng không? Đúng là đoạn video này rồi. Tại sao anh lại có đoạn video này vậy? Thực ra chính tôi là người đã quay video này chứ không phải Vân quay. Vậy
Còn hình ảnh của tôi xuất hiện ở trong đoạn video này, tại sao bây giờ lại là anh? Thực ra video gốc đầu tiên là tôi đã quay lại và để ép cô ấy phải nghe theo lời tôi. Nhưng mà không may cô ấy lại có bầu và cô ấy không muốn lấy một người như tôi, nên cô ấy mới bày cách rồi lấy video của tôi, thuê người và ghép mặt anh vào để cô ấy gán tội cho anh, và sau đó cô ấy muốn lấy anh. Thì ra tất cả mọi chuyện là như vậy sao? Anh với Vân thật sự là người độc ác mà. Anh có biết rằng những điều anh và Vân làm đã hại Tiểu Hoa rất là khổ cực không? Và suýt nữa anh đã hại cả một tương lai và cả một cuộc sống của tôi nữa đấy. Tôi biết điều đó nên hôm nay tôi mới đến đây để nói lời xin lỗi với anh trước khi quá muộn. Cho giờ phút này mọi việc xảy ra như thế này, đáng nhẽ tôi có thể báo cảnh sát để bắt buộc anh và Vân phải chịu tội. Nhưng tôi sẽ không làm như vậy, vì cuối cùng anh cũng đã biết ân hận và nói cho tôi biết. Vậy bây giờ còn kết quả xét nghiệm ADN, điều đó chứng minh đứa bé là con của tôi. Nếu anh biết điều gì từ kết quả xét nghiệm ADN ấy, thì anh hãy nói cho tôi biết toàn bộ sự thật đi. Chỉ có như vậy anh mới có thể giữ được đứa con của mình thôi. Thực ra thì hôm trước tôi cũng đã nói chuyện với Vân và tôi cũng đã biết được kết quả xét nghiệm ADN đó là Vân đã dùng một số tiền rất lớn để mua chuộc bác sĩ làm giả kết quả là con của tôi sang con của anh. Tôi cũng đã khuyên Vân đừng làm như vậy, nhưng mà cô ấy đã yêu anh quá nhiều rồi nên cô ấy không nghe lời tôi nữa. Thì ra tất cả mọi chuyện là như vậy. Anh có biết rằng vì những cái kế hoạch, vì những tội ác, vì những lời nói dối của anh và Vân mà đã khiến cho Tiểu Hoa phải chịu biết bao nhiêu đau khổ, chịu biết bao nhiêu khổ cực. Và cả tôi cũng vậy. Anh nhìn bản thân tôi xem. Tôi là một người sống rất nghiêm túc ở trong cuộc sống này. Và trong công việc tôi cũng thế. Tôi là một con người kinh doanh. Nhưng cho đến bây giờ anh nhìn lại bản thân tôi xem, tôi có giống như một kẻ điên không? Tôi chẳng để ý mọi thứ nữa. Thời gian qua chỉ vì những lời nói dối của anh và Vân, vì những cái điều độc ác đấy, tôi và Tiểu Hoa đã lạc mất nhau. Tôi đã đi tìm cô ấy rất nhiều, rất lâu. Tròn bây giờ cũng gần đến Tết rồi, ai cũng có gia đình để đoàn tụ. Còn cô ấy vẫn đang ở ngoài kia, chịu sương, chịu mưa, chịu gió, một mình. Anh có biết những điều tồi tệ đấy giữa anh và Vân gây ra phải chịu hậu quả như thế nào không? Bây giờ mọi chuyện đã rõ ràng rồi. Tôi sẽ bắt Vân phải trả giá. Phải trả giá thật đắt cho những gì mà cô ta đã gây ra cho tôi và Tiểu Hoa. Tôi sẽ không bao giờ tha thứ cho cô ta đâu. Anh John, tôi xin anh, tôi xin anh. Tôi biết tôi và Vân đã gây ra những sai lầm rất lớn, nhưng mà tôi biết anh là một người rộng lượng và có lòng thương người khác. Vì vậy anh hãy cho tôi và Vân có một cơ hội được sống, có được không? Anh Minh này, từ trước đến bây giờ tôi đã rất quý mến Vân. Tôi đã coi Vân như là em gái của mình, là người thân ruột thịt trong gia đình của tôi. Sau khi cô ấy ở nước ngoài về, tôi cũng đối xử tốt với cô ấy rất là nhiều. Nhưng mà tôi không nghĩ rằng ấy là suốt quãng thời gian qua cô ấy lại có thể làm những điều độc ác với tôi như vậy, đã khiến cho cuộc sống của tôi trở nên khổ sở. Công việc của tôi nó rối tung hết cả lên. Nếu mà phải anh cũng là đàn ông mà, anh có thể tha thứ cho một người đã làm những điều độc ác với mình như thế không? Tôi biết, tôi xin lỗi anh vì những lỗi lầm mà tôi và Vân gây ra với anh nó rất là lớn. Nhưng mà anh cũng biết rồi đấy,
Vân hiện tại thì đang mang trong mình đứa con của tôi, và đứa bé không có tội. Anh có thể bỏ qua cho tôi và Vân được không? Vì đứa bé rất quan trọng đối với tôi. Tôi có thể khiến anh và Vân phải chịu hình phạt trước pháp luật với những gì mà anh và Vân đã gây ra cho tôi. Anh biết điều đó đúng không? Nhưng tôi là một con người rất là thương với những người có hoàn cảnh khó khăn. Và tôi cũng biết đứa bé đấy rất quan trọng với anh. Từ trước đến giờ anh luôn khao khát là có một đứa con. Nên tôi sẽ để cho anh và Vân một con đường lui. Nhưng mà ngày mai sau khi tất cả mọi chuyện được phơi bày, tôi muốn anh đến đón Vân rời khỏi nhà tôi ngay lập tức. Tôi cảm ơn anh vì đã tha thứ cho tôi lần này. Ngay ngày mai sau khi mọi chuyện được sáng tỏ, tôi sẽ đến đón Vân rời khỏi nhà anh ngay lập tức. Và tôi và cô ấy sẽ không làm phiền đến cuộc sống của anh và Tiểu Hoa nữa. Thôi, tất cả mọi chuyện bây giờ cũng đã được sáng tỏ rồi. Nếu mà anh có thông tin gì của Tiểu Hoa ấy, anh hãy liên lạc cho tôi theo số điện thoại của tôi nhé. Được rồi, nếu có thông tin gì của cô Tiểu Hoa thì tôi sẽ báo cho anh ngay. Anh vẫn dùng số điện thoại cũ chứ? Tôi vẫn dùng số đấy. Vậy ngày mai tôi sẽ về và sẽ vạch trần bộ mặt của Vân. Đến lúc đó tôi hy vọng rằng hai người sẽ biết sai và có một cuộc sống ổn định. Đừng bao giờ làm những điều độc ác với tất cả những ai khác nữa. Anh hiểu chứ? Tôi hiểu. Bây giờ cũng không còn việc gì nữa. Tôi xin phép về trước. Được rồi. Cuối cùng thì tất cả mọi chuyện cũng đã được sáng tỏ rồi. Ngày mai mình sẽ về và vạch trần tất cả bộ mặt độc ác của Vân. Mình thật sự không nghĩ rằng suốt bao nhiêu ngày tháng qua Vân lại biến thành một con người như vậy. Cứ cho cô ta được sống trong sung sướng một ngày nữa đi. Còn việc của mình bây giờ là phải tìm thấy Tiểu Hoa trước đã. Tìm được Tiểu Hoa rồi thì mình sẽ nói cho cô ấy biết tất cả mọi chuyện cũng chỉ là hiểu lầm thôi. Bằng chứng mình cũng đã ghi âm lại rồi. Tiểu Hoa cũng sẽ tin lời nói của mình thôi. Nhưng không biết bây giờ phải tìm cô ấy ở đâu bây giờ.